Chào mừng các bạn trở lại với Autobuy. Sau video chạy cao tốc thì tôi nhận được rất nhiều những cái phản ứng, những cái chia sẻ rất tích cực, động viên và góp ý. Một lần nữa thì tôi chân thành cảm ơn sự động viên góp ý đó của các bạn và rất mong nhận được những sự đóng góp đó trong những video sắp tới. Các bạn hãy cứ ra đề và tôi sẽ tiếp tục giải dần dần. Vâng, thì trong video tiếp theo ngày hôm nay tôi sẽ chia sẻ với các bạn một loạt những cái điểm nhỏ, những cái tính năng, khả năng của chiếc VF8 Plus này. Ví dụ như là khả năng tăng tốc, khả năng cách âm của xe với cái điều kiện nguyên bản, hay là hoạt động của điều hòa, vân vân. Mời các bạn theo dõi. Đầu tiên, tôi sẽ đo độ ồn của xe trong điều kiện xe nguyên bản và cung đường quen thuộc gần nhà tôi. Xe sẽ được đo ở các cái tốc độ 60, 80 và 100 km/h. Bắt đầu là 60 km/h. Như vậy các bạn có thể thấy ở tốc độ 60 km/h thì chiếc VF8 này có độ ồn là trên 60 decibel. Với tốc độ 80 km/h là khoảng 63 decibel. Và ở tốc độ 100 km/h, độ ồn tốt nhất là khoảng 65,1 decibel. Con số này thì tôi thấy có hai điểm. Điểm thứ nhất là đối với những cái giải tốc độ 60 và 80 km/h thì cái độ ồn này chưa thực sự tốt. Đặc biệt là so với chiếc Ford Ranger Wildtrak mà tôi vừa thử nghiệm đấy. Các bạn có thể xem lại ở video trước, là con số rất ấn tượng. Sự so sánh này ở một khía cạnh nào đó là chưa thực sự cân xứng. Tuy nhiên, tôi vẫn so sánh để các bạn có một con số tham khảo đối với một chiếc xe khá phổ biến trên thị trường, và đặc biệt là trong cùng điều kiện thử, quãng đường thử mà tôi đã thực hiện gần đây nhất. Tuy nhiên, độ ồn của chiếc xe này ở giải tốc 100 km/h thì cũng rất tốt. Ở cái mức là 65,1 decibel đó thì tôi nghĩ rằng là khá là ổn. Điểm thứ hai là từ kết quả này cho thấy độ ồn ở giải tốc độ 100 km/h không tăng mạnh như nhiều xe phổ thông động cơ đốt trong. Tôi nghĩ đây là kết quả của một hệ khung gầm rất chắc chắn. Khối pin nằm dưới đáy tạo sự cân bằng tự nhiên cực tốt và trọng lượng xe lên tới 2,6 tấn. Điều thú vị hơn, đây là đặc thù của xe điện. Chạy ở giải tốc độ cao thì động cơ không gồng mình tạo ra tiếng ồn lớn như động cơ đốt trong. Có lẽ đấy chính là một nguyên nhân quan trọng khiến cho xe càng chạy nhanh thì càng ổn định, càng bớt ồn so với xe xăng. Và cũng từ điều đó có thể nhận thấy khung gầm tốt rồi, vấn đề còn lại là các cái vật liệu cách âm chúng ta có thể cải thiện nếu mà có những các cái chất liệu cách âm phù hợp. Đây là một chiếc xe nguyên bản và lưu ý là có một cái giải pháp tôi sẽ lựa chọn trong thời gian tới, đó là tráng lốp. Việc tráng lốp đấy tôi hy vọng sẽ không chỉ cải thiện một phần độ ồn, và cái điều quan trọng nữa là sẽ giúp cái việc đinh nó có cán phải thì nó cũng sẽ xì hơi ít hoặc không xì hơi, an toàn hơn khi mà chiếc xe này chưa có lốp dự phòng. Có thể nói khả năng tăng tốc của xe điện là lợi thế, là một trong những chất gây nghiện đối với những người như chúng tôi. Kết quả tăng tốc thì các bạn có thể theo dõi trên màn hình, có vẻ cao hơn so với công bố của nhà sản xuất. Nhưng điều đó thực sự là cũng không quá quan trọng, bởi điều thứ nhất, chúng tôi không phải là những chuyên gia. Thứ hai là kết quả đó cũng quá ấn tượng rồi.
cho thấy là khả năng tăng tốc của xe rất tốt, đặc biệt so với những cái xe động cơ đốt trong và trọng lượng của xe lên tới 2,6 tấn như chiếc xe này. Tiếp theo là thử khả năng phanh của chiếc xe này. Tôi sẽ thử ở 3 giải tốc độ phổ biến, đó là 60, 80 và 100 km/h. Có thể nói, quãng đường phanh quả thật có nhiều yếu tố tương đối vì phụ thuộc vào độ chuẩn của người lái. Ở mỗi giải tốc độ tôi thường thực hiện nhiều lần để mong có được cái kết quả sát nhất. Theo thử nghiệm của tôi, quãng đường phanh ở giải tốc độ 60 km/h là khoảng 7,5 m. Ở tốc độ 80 km/h thì tăng gấp đôi lên khoảng 15,5 m và giải tốc độ 100 km/h thì khoảng 36 m. Trên thực tế, theo tham khảo nhanh của tôi thì con số này khá tốt. Nếu so với những xe phổ thông như Honda CR-V thì khoảng cách phanh ở tốc độ 100 km/h đâu đó khoảng 41 m, Toyota Vios khoảng 45 m. Và đặc biệt là nếu so với các cái xe hạng sang như là GLC hay là Audi Q5, BMW X3 chẳng hạn thì quãng đường phanh của VinFast VF8 này là tương đương, thậm chí còn nhỉnh hơn một xíu. Thực tế bài thử nghiệm này cũng khá hay, nhưng nếu những người giữ xe sót lốp thì chắc chắn họ sẽ không làm đâu. Từ kết quả phanh đó chúng ta có thể lưu ý rằng mặc dù tốc độ tăng lên một chút nhưng quãng đường phanh thì tăng lên rất nhiều. Đó là một cái cảnh báo cho bất kỳ những người cầm lái như chúng ta phải giữ khoảng cách và giữ tốc độ ở mức độ an toàn nhất. Một trong những vấn đề mà các bạn quan tâm đó là khả năng hoạt động của điều hòa. Qua thực tế trải nghiệm thì tôi thấy là điều hòa của xe hoạt động khá là ổn. Tất nhiên nếu với xe xăng dầu thì độ mát sâu ngay lập tức thì có thể là không bằng, nhưng cũng điều hòa mát này bạn có thể lạnh trong vòng từ 5 đến 15 phút hay 20 phút tùy theo điều kiện thời tiết. Đây bây giờ tôi thử. Đấy. Đây là nhiệt độ ở cửa gió. Tất nhiên nó sẽ thấp hơn nhiệt độ ở khoang cabin rồi. Đấy, các bạn có thể thấy đây là chiều lạnh, điều hòa chiều lạnh đang bật mắc AC đây. Đấy. Rất thấp đúng không? Thêm tí nữa cho số 10 luôn. Có xuống được không? Đấy. Các bạn có thể thấy này, chỉ sau khoảng hơn 1 phút ở cửa gió điều hòa là nhiệt độ đã giảm xuống 10 độ rồi. Tức là nhiệt độ ở cửa gió điều hòa này rất thấp, hoàn toàn có thể làm mát cái khoang cabin. Thực tế khi đi trời nắng nóng trong những ngày vừa qua cũng như là những thời tiết bình thường chẳng hạn thì tất cả, kể cả tôi và những người ngồi trên xe đều nhận thấy là điều hòa này hoạt động bình thường, có khả năng làm mát tốt. Và bây giờ, cái phần có lẽ mọi người quan tâm nhất ở phần điều hòa này là điều hòa nóng hay là điều hòa sưởi đây. Thế thì ở chiếc VF E34, đây là một cái điểm yếu cố hữu mà khiến nhiều người băn khoăn và cũng gây không ít cái phiền toái. Thì ở chiếc xe này ra sao? Đấy, đây để nhiệt độ cao, ấm nóng. Đây. Nhiệt độ tối đa mà điều hòa cho phép đặt đối với cái chiều nóng là 32 độ.
Và tôi cũng tiếp tục thử nghiệm ở cửa gió. Đó, vừa nãy từ hơn 10 độ khi mà điều hòa chiều lạnh, bây giờ đã tăng lên 25 độ và đang tiếp tục tăng. Như vậy là có thể thấy sau khoảng hơn 1 phút thì nhiệt độ ở cửa gió điều hòa này tôi đo được lên tới 32 độ. Đúng bằng mức cao nhất mà tôi đang đặt đây. Đấy, điều đó cho thấy rằng là tôi tin tưởng điều hòa nóng chiều sưởi của chiếc xe này hoạt động tốt. Và trong các điều kiện thời tiết lạnh thì chắc chắn là các bạn sẽ đỡ bị lạnh, không như trường hợp của M34 đâu. Đấy, bây giờ còn lên trên 32 độ rồi đây. Và đang có tiếp tục vẫn tăng tiếp đây. Một phần thú vị tiếp theo, đặc thù đối với chiếc ô tô điện đó là di chuyển chậm khi nhả chân phanh. Như M34, hồi đầu chúng ta đã có một câu chuyện 69 khá thú vị. Còn bây giờ là chiếc VF8. Bây giờ tôi thử đang ở chế độ P đã chuyển qua D. Đó. Và chế độ lái Drive Mode đang ở mức độ tiết kiệm. Đấy, thì tôi thử bắt đầu nhả chân phanh ra xem di chuyển như thế nào. Đây, nhả chân phanh. Di chuyển chậm khi nhả chân phanh. Không có tí chân phanh nào nha. Đó. Và tốc độ tối đa các bạn nhìn thấy con số 8 km/h. Ok. Tiếp theo vẫn chế độ di chuyển chậm khi nhả chân phanh thì tôi thử sang chế độ thể thao xem sao. Đấy. Bắt đầu tôi nhả chân phanh ra. Vâng. Tốc độ vẫn là 8 km/h. Như vậy thì có thể nói rằng là cái việc di chuyển chậm khi nhả chân phanh này không liên quan đến chế độ lái lắm. Ok, và bây giờ thì tôi sẽ di chuyển chậm khi nhả chân phanh mà chế độ là chế độ lùi. Đấy, chuyển qua R, camera lùi kia. Bắt đầu, đó, nhả chân phanh. Vâng, và tốc độ các bạn có thể quan sát trên màn hình. 5 hoặc 6 km/h, nó không cố định mức 5 hoặc 6. Như vậy là các bạn có thể thấy là ở chiếc VF8 mà tôi đang lái đây thì tốc độ di chuyển khi nhả chân phanh tiến 8 km, lùi khoảng 6 km. Mặc dù là xe bây giờ nó hoàn thiện hơn nhiều và không còn bị giật như ngày xưa M34, nhưng mà tôi nghĩ rằng là tốc độ lùi vẫn nên thấp hơn một xíu, đâu đó khoảng 4 hoặc 5, và tốc độ tiến thì độ khoảng tầm 6 hoặc 7. Con số mà tôi thấy M34 cập nhật phần mềm mới nhất là có được đâu đó khoảng 4 và 7, như thế tôi nghĩ là cũng khá hợp lý. Vâng, video của chúng tôi hôm nay kết thúc tại đây. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.